Welcome to In Focus. I'm your host, Wei Fan. There's a famous saying that goes, it takes a village to raise a child, and that is true. But when that child has been the victim of brutal sexual exploitation, it takes more than a village. It takes one body village. Join me as we head to Wichita, Kansas for a night of awareness as we learn more about this organization and why they need your help. It is hard to imagine that in this day and age that slavery still exists, and in a form that is arguably worse than what we've ever seen before, child sex slavery. But because we live in a nation that is free and where these things only happen to other people in distant lands, it's easier to ignore it than to do something about it. Bill 30 and 2 girls. But that is something that needs to change, and it's something that Father Martino has tirelessly dedicated his life to doing. Có nhiều người sau khi thấy những cái chương trình TV cũng như cá nhân con làm thì họ gọi cho con và họ bảo là cha đó không phải việc của cha. Thì đôi lúc là con cảm thấy giống như là họ không để ý, họ không care tới những cái công việc đó. Thì hay là họ nghĩ là cái đó nó không quan trọng đủ, nó không phải là cái quan trọng để một ông cha phải đi làm những cái điều đó. Đối với con thì con nghĩ nó rất quan trọng. Nếu cứ giả sử như vậy, nếu quý vị nghe được, quý vị nếu đó là đứa cháu của quý vị. Hay giờ con nói xa hơn đi, nó là cái đứa con của người hàng xóm mà quý vị đã từng ôm từng bé. Thì con nghĩ là quý vị sẽ thay đổi cái tư duy rất là nhiều. Cho nên con biết là rất là nhiều người nghe, nhưng đôi lúc nghe xong rồi mình phủi một cái để bước đi như không có điều gì xảy ra. Thì con xin với quý vị là cất lên một tiếng nói. Cất lên một tiếng nói, giúp một bàn tay cho những cái người chung quanh, cho người ta biết tới những cái chuyện này đang xảy ra. Và đôi lúc con nghĩ là có những người không những mà không dám nói cho các em mà còn như là lên án đó, mà còn nói mỉa mai nữa. Ôi cái đó là tại do chính quyền Việt Nam, ôi cái đó là tại do mấy cái bà Việt Nam không có học, ôi cái đó cái chuyện đó ông cha, cái chuyện đó giống như hồi nãy con nói chuyện ngay ở đây có một người họ bảo thế cha cái chuyện đó là cái chuyện muôn đời từ ngày khai thiên lập địa rồi, bây giờ cha cũng có nói thì ai cũng biết rồi, có gì nữa đâu nói. Thì con đó là riêng cá nhân con cảm thấy đó là một cái nỗi đau, bởi vì con đặt với quý vị như con nói, nếu nó là người con người cháu của quý vị thì chắc chắn là quý vị không chỉ nói cho người hàng xóm nghe mà muốn cho cả thế giới này nó biết, để cho những cái điều đó nó sẽ không còn xảy ra nữa. For the past decade, he has gone in time and again to rescue these girls, but it still persists. So with his trusty young volunteers, he travels wherever people will listen and tells their stories and becomes their voice. Nói chung là một người trẻ thì các bạn trẻ có rất là nhiều tài năng, có rất là nhiều a lot of strength, có nhiều tài, có nhiều cơ hội để giúp cho những người kém may mắn. Thì cái đó là một cái điều mà tại sao Vân muốn giúp cho hội Một Thân Hình, để cho mọi người biết về một thân hình, cũng như là giúp những trẻ em mà không có được nhà cửa hay là không có được cái sự may mắn như là Vân và các bạn trẻ ở đây. Cho nên cái đó là điều tại sao mà Vân muốn giúp cho Cha Thông cùng với lại hội Một Thân Hình. The importance of the kids and also myself to be here is because, you know, it's a role model for the next generations where they're growing up and they see that, you know, this is an issue, a really big issue, and so it helps them to realize that and get involved more and, you know, trying to prevent it instead of like just as a third party just sitting out and kind of like watch what happened, and they may feel sorry for it, but they won't, you know, kind of like participate in helping out. So it's a small step, you know, for us to be here, but then it helps the kids in the next generation to see that. It's important for me because, well, I'm blessed with so many things, and I'm able to help them. So God gave me the capability to do a little to contribute to this. So that's why it's important to me for be a voice. That brings us to Wichita, Kansas, where One Body Village brought their message to the Vietnamese community there. Last year I started to get everyone aware of One Body Village and introduced Cha Thông through a video that he was introduced by Christine Sa to the Tết show, and that's how we just kind of get everyone to get to know One Body Village a little bit. I'm part of Thiếu Nhi and also in Thanh Niên within the church organizations, and so when to come and speak with us, so I guess it's an opportunity for the kids from the church to come here and participate. So I'm providing that for them. Em mới giúp cho Cha Thông
mới cách đây khoảng chừng 1 năm mà, tại vì em nghe đến cái chương trình này lâu rồi và em cảm thấy rất là buồn khi mà nghe đến những cái chuyện nô lệ tình dục như vậy đó. Thì em thấy nó rất là quan trọng để mà giúp đỡ cho cái này. Thì đây là chuyện mà em có thể đóng góp được. Well, I was in VSA last year and we did a little fundraising at the Tết concert. And we did a little fundraising. We took in money and we donated to One Body Village. And that was with Van, the president. And then now I'm with Thiếu Nhi, and we're just a small part of contributing to the event today. We spoke to Father Martino a little under a year ago, and in that time, much has changed, but not nearly enough. Thì cái thay đổi nhiều lắm. Tháng 1 vừa rồi chúng ta về Campuchia thì quý vị nhìn thấy là những cái động, nó gọi là những cái brothel, là những cái chỗ mà chứa các em, nó không còn lộ liễu như ngày xưa nữa. Và nó đã đi ra khỏi cái khu chúng tôi bỏ trong ngoặc kép gọi là khu đèn đỏ. Nó rút về một cái đường mà nó không, hồi trước nó gọi là đường 13 và bây giờ nó rút về khoảng đường số 9 trong tháng 1 vừa rồi. Những căn nhà cũng khá là bình thường, ngoại trừ những người dân chơi chuyên nghiệp hoặc là những người dẫn mối thì chúng tôi mới biết được đến những chỗ đó, chứ nó không còn lộ liễu như ngày xưa nữa. Và mỗi cái căn phòng đó thì giống như hồi trước chúng tôi trình bày là mỗi căn phòng đó hồi trước là có khoảng 20 tới 30 mấy em. Quý vị có thể vô chọn. Bây giờ vô thì nó cũng chỉ lác đác 5-3 em thôi. Ngoại trừ là quý vị muốn nói không thích cái này thì nó nói ok để nó chở đi qua cái nhà kế tiếp. Tức là họ không giữ tất cả các em chung trong một nhà nữa mà họ chia ra như vậy. Thì đó là những cái sự mà thay đổi về phía bên ngoài. Còn cái bên trong thì thật hư như thế nào chúng tôi cũng không có thể dám nói với quý vị. Nhưng mà ít nhất là bên ngoài, những cái hình ảnh bên ngoài nó không còn giống như là một cách rất là dễ dãi và tấp nập như hồi xưa nữa. These volunteers you see tonight are all young and ready to help. Khi mà em nghe nói đến cái chuyện này thì em cảm thấy rất là buồn và cũng cảm thấy sợ cho những cái cô gái đó nữa. Thì cảm thấy mình rất là may mắn vì mình không có bị cái chuyện đó. Nhưng mà em cũng muốn giúp cho cái hội của Cha Thông là vì em muốn cho mọi người biết là mình cần phải cảnh giác về cái chuyện này. Nhất là những chị em phụ nữ và nhất là những người mà buôn bán cái tình dục đó. Thì em muốn họ suy nghĩ đến những cái tương lai của thế hệ trẻ thì họ ngưng nó lại. If I was in their situation, I would hope that someone who is perfectly capable to help me and would be willing to and put an effort to do it. So that's why it would be that's why I feel like I'm doing my part or my responsibility, a little bit of it, by doing this. While this is a fundraiser, it is first and foremost a chance to bring awareness to the community. Và thưa quý vị, có nhiều người hỏi chúng con là hình như là hầu hết các buổi của cha tổ chức nó không có phải là gây quỹ. Thì thưa đúng rồi quý vị, nếu mà con nhớ không lầm thì chúng con tổ chức khoảng 15-16 cái buổi nói chuyện như vậy, vòng quanh nước Mỹ, Canada và Úc Châu. Thì chúng con chỉ mới có một cái buổi gây quỹ duy nhất thôi, đó là ở tại San Diego, California. Còn tất cả những cái buổi khác là nó là awareness, tức là nó giống lên tiếng nói. Thì có nhiều người họ bảo là tại sao như vậy? Bởi thì con tin như vậy là bởi vì tiền chúng con còn, dĩ nhiên ai cũng cần tiền để sống và đặc biệt là nuôi dạy các em. Nhưng con nghĩ là cần cái tiếng nói của quý vị thì nhiều hơn. Bởi vì sau đó quý vị nói rồi quý vị có thể giúp thì có thể đồng tiền, chúng ta quý vị có thể giúp bất cứ lúc nào. Đặc biệt nhìn những bạn trẻ chung quanh đây thì họ không có tiền. Nhưng mà từ từ nếu mà họ yêu thương thì họ sẽ cùng đồng hành và tất lên tiếng nói. Cho nên đối với cái tổ chức một thân hình và cá nhân chúng tôi thì chúng tôi nghĩ là gióng lên tiếng nói và để phát triển cái tình yêu cho các em nó quan trọng hơn là cái đồng tiền của quý vị bỏ vô. Nói như vậy không có nghĩa là quý vị đi bảo là Cha Thông không có cần tiền, nhưng mà con xin cái tiếng nói của quý vị trước khi xin cái đồng tiền của quý vị. SPTN's Christine Sa has dedicated much time and effort in bringing more awareness to this cause and has lent her voice to this event. Có rất nhiều những cái vấn đề mà có thể cần sự giúp đỡ của mình, nhưng mà đối với Christine thì Christine cảm thấy có lẽ cái vấn đề này nó trân quý nhất đối với mình, bởi vì cái lần đầu tiên mà Christine nghe về những cái việc này xảy ra
Thì Christine cứ tưởng tượng là đây có thể là một cô em của mình, cũng có thể là mình nếu mà mình bị rớt vào cái hoàn cảnh đó. Thật sự mà nói, mình là một người phụ nữ cho nên mình biết những cái đau khổ đó. Mình có thể tưởng tượng được nếu mà mình có trong hoàn cảnh đó mình sẽ bị đau tới bao nhiêu. Thì chắc có lẽ bởi vì Christine cảm nhận được, hoặc là mình nghĩ là mình cảm nhận được, cho nên mình cứ nghĩ là ok, bây giờ mình có bất cứ cái gì mà giúp được thì mình phải giúp, cảm thấy là mình phải giúp. Nếu mà bây giờ mình biết rồi mà mình quay mặt đi không giúp thì that's just terrible, you know. My wish is to just simply cho mọi người có thể một cái tự do mà mình muốn làm gì mình có thể làm. Mình có cái tài năng thì mình cho mọi người biết cái tài năng của mình, không phải giấu giếm cái đó. Và một cái ước nguyện nhất là mọi người có một cái gia đình ấm áp, có bố mẹ chăm lo cho con cái và học thành nên người. Đối với em á, thì em có ước mong là cho những cái trẻ em đó có được một gia đình hạnh phúc, có được sự quan tâm của gia đình và được sự giúp đỡ của xã hội, được đến trường và được tiếp tục đi học để xây dựng cái tương lai tốt đẹp, chứ không có bị bám vào những cái chuyện này và làm cho cái cuộc đời của các em sống trong những cái sự tăm tối. Thì em có ước mong các bạn đó cũng giống như em, được đến trường, được đi học và được sống trong một cái mái ấm gia đình có tình thương. Thì đó là mong ước của em. Coming up after the break, find out what you can do in your own way to help the cause. You definitely don't want to miss it. Stay with us.